tôi xin được bắt đầu buổi pháp thoại hôm nay bằng một câu hỏi mà nhiều người nghe qua liền cảm thấy vừa lạ vừa quen, vừa gần gũi lại vừa thấm vào trong lòng. Vì sao tụng kinh cho người đã khuất lại có thể cứu được người sống? Vì sao đọc những lời kinh hướng về người đã đi rồi mà sức mạnh lại quay trở lại, bảo hộ những người đang còn thở, còn bước giữa cõi đời đầy biến động này? Thưa đại chúng, chỉ riêng câu hỏi ấy thôi đã đủ để mở ra một cánh cửa rất lớn, một cánh cửa mà nếu chúng ta chịu bước vào, ta sẽ hiểu được không chỉ về người chết mà còn về chính mình, về nghiệp, về tâm, về phước, về sự liên kết bất khả tư nghì giữa những người cùng một sợi dây nhân duyên. Và trước khi bước vào dòng chảy của bài pháp hôm nay, nếu đại chúng thấy những lời giảng này hữu duyên, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để chúng ta còn gặp nhau trong nhiều pháp thoại nữa. Cùng nuôi lớn tâm lành, cùng đi giữa đời bằng đôi chân nhẹ nhàng và một trái tim rộng mở. Phần 1. Tụng kinh là chuyển hóa nghiệp ngay trong hiện tại. Thưa đại chúng, khi nói đến tụng kinh cho người mất, phần lớn mọi người nghĩ rằng đó là một sự trợ duyên để người đã khuất được siêu sinh, bớt khổ, nhẹ nghiệp. Điều ấy đúng, nhưng chỉ đúng một nửa. Nửa còn lại phần mà nhiều người không thấy chính là khi tụng kinh, người sống đang chuyển hóa nghiệp của chính mình. Người sống đang gột sạch những bụi mù lâu năm phủ kín trong tâm. Người sống đang tháo gỡ những nút thắt vô hình mà có khi mấy chục năm vẫn chưa mở ra được. Tụng kinh không phải chỉ là đọc chữ, đó là quá trình đưa tâm quay về, soi dọi chính mình, nhận diện những mảng đen mà ta luôn trốn tránh. Và chính vì thế, người sống là người được lợi đầu tiên. Đại chúng thử hỏi chính mình xem, mỗi khi ngồi tụng một thời kinh, tâm ta có còn xao động như lúc cãi nhau không? Có còn náo loạn như khi chạy theo tiền bạc không? Còn giận dỗi, sân hận, đố kỵ, kiêu mạn như khi va chạm cuộc đời không? Không. Vì sao? Vì khi tụng kinh, ta được đặt lại tâm vào trong một trạng thái rất đặc biệt, tỉnh thức mà không gấp gáp, buông xả mà không lười nhác, chú tâm mà không căng thẳng, khiêm nhường mà không tự ti. Và chính cái trạng thái ấy mới là liều thuốc mạnh nhất cho đời sống hiện tại của ta. Đại chúng biết không, nghiệp quả không phải chỉ là những việc xấu lớn lớn như sát sanh, trộm cắp, tà hạnh, mà còn là từng chút tâm niệm vi tế chúng ta gieo trong mỗi ngày. Một cơn nóng giận có thể tạo ra nghiệp, một chút kiêu mạn cũng tạo ra nghiệp, một ý nghĩ chê bai, một câu nói tổn thương người khác, một sự buồn bực, một sự bất mãn, tất cả đều là nghiệp. Những thứ ấy không thấy bằng mắt, không cân đo được, nhưng nó bám vào tâm, tích tụ và rồi một ngày trổ quả thành bệnh tật, tai nạn, xui rủi, mất mát, đổ vỡ, xáo trộn trong gia đình, rối ren trong công việc, bất an trong tâm hồn. Đó là lý do có những người chăm chỉ làm thiện mà vẫn khổ, bởi bên trong họ vẫn còn những lớp nghiệp thô, tế chưa được chuyển hóa. Và tụng kinh chính là sự chuyển hóa ấy. Khi tụng kinh, ta không đọc để cho Phật nghe, Phật đâu cần nghe, ta đã thuộc đâu mà Phật cần nghe. Ta đọc để chính mình nghe, để lời kinh đi vào tâm, gõ vào những mảng cứng trong nội tâm. Để ánh sáng hiền hòa của kinh đi vào từng vết thương cũ mà ta giấu từ lâu, để từng âm thanh từ bi đánh thức những hạt giống thiện đã ngủ quên. Khi ta đọc tội từ tâm khởi, đem tâm sám, chẳng phải là ta đang tự nhắc mình đừng tiếp tục tạo thêm khổ đau nữa sao? Khi ta đọc nhược hữu chúng sanh, văn địa tạng danh, bất sanh ác đạo, chẳng phải ta đang tự trồng cho mình một hạt giống để tránh tai ách sao? Khi ta đọc nhất niệm cung kính, siêu thăng vô lượng, chẳng phải ta đang tự gieo năng lượng an lành vào cuộc sống hiện tại sao? Chính sự chuyển hóa ấy làm cho đời sống của ta bớt đi những nghiệp cũ sắp trổ và nhẹ bớt những nghiệp mới ta chưa kịp gây. Đó là cứu người sống. Vì vậy, khi tụng kinh cho người đã khuất, điều đầu tiên xảy ra chính là tâm ta lắng lại. Mà khi tâm lắng xuống, trí tuệ hiện lên. Trí tuệ hiện lên thì nghiệp không còn điều kiện để dẫn mình đi vào sai lầm. Người có trí tuệ thì tránh được những điều đáng lẽ phải gặp, cãi vã, tai nạn xui rủi, thị phi, phiền não, sân hận, các mối rạn nứt gia đình. Người có trí tuệ thì dễ tha thứ hơn, bớt cố chấp hơn, bớt phán xét và thêm lòng từ hơn. Một người như thế, dù không cầu xin gì, phước cũng tự tìm đến, nghiệp cũng tự tiêu mỏng. Một khi tâm đã đổi, vận mệnh cũng đổi theo. Đó là lý do Địa Tạng dạy rằng người tụng kinh cho người mất, phước đầu tiên là cho chính họ. Tôi muốn đại chúng nhớ thật kỹ điều này, tụng kinh không chỉ thay đổi người mất mà thay đổi người sống mạnh mẽ hơn gấp bội. Người đã chết, họ chịu nghiệp của họ, nhưng người sống thì đang tạo nghiệp từng giây.
một phút sân hận có thể tạo ra nghiệp rất lớn. Một phút vô minh có thể phá hủy cả một đời, nhưng 1 giờ tụng kinh có thể cứu được cả tương lai, cả gia đình, cả phước báu đời mình. Đó là điều người xưa hiểu, nên khi trong nhà có người mất, người sống được khuyên tụng kinh, không phải chỉ vì thương người chết, mà vì cứu chính mình khỏi những nghiệp trong chuỗi ngày kế tiếp. Và còn một điều sâu xa hơn nữa, mà nếu không tụng kinh thì ta khó thấy, đó là khi ta hướng tâm về người đã mất, ta khởi lên lòng từ, lòng thương, lòng hiếu. Chính những cảm xúc này là nguồn phước khổng lồ. Chẳng phải bậc thánh nào cũng dạy rằng phước sinh từ lòng hiếu sao? Khi ta tụng kinh vì hiếu, vì thương, vì muốn người thân được an, thì ta đã trở thành một người con đầy phước đức. Ngay cả khi lời kinh chưa đến được với cõi giới của người quá cố, thì phước đã đến với ta rồi. Vì tâm hiếu là tâm Phật, mà tâm Phật thì nơi nào có nơi đó phước sinh. Thưa đại chúng, tụng kinh là chuyển hóa nghiệp, chuyển hóa tâm, chuyển hóa vận. Đó là cứu người sống. Còn một lẽ nữa, khi tâm ta hiền lại nhờ tụng kinh, ta không còn gây tạo thêm phiền não, người xung quanh cũng bớt khổ theo. Gia đình bình an vì tâm mỗi người bình an. Nhà nào có người chịu tụng kinh, nhà đó bớt tiếng cãi vã. Nhà nào có người chịu tụng kinh, nhà đó tăng thêm hòa thuận. Nhà nào có người chịu tụng kinh, nhà đó phước sanh từ chính sự hiện diện của người ấy. Tụng kinh cho người chết mà cứu được người sống là vậy. Và đại chúng thân mến, nếu những lời pháp này mang lại cho quý vị một sự an ổn, một sự gợi mở, một chút ánh sáng trong tâm, thì xin đại chúng hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày chúng ta đều có duyên gặp nhau trong những buổi pháp thoại bình an như thế này. Phần 2. Tụng kinh là tăng trưởng phước báu và năng lượng lành trở lại cho người sống. Thưa đại chúng, bước sang phần thứ 2 của bài pháp này, tôi xin được mở rộng thêm một tầng nghĩa mà nhiều người thường chỉ nghe qua nhưng chưa thật sự hiểu sâu. Đó là việc tụng kinh không chỉ hồi hướng phước lành cho người đã mất, mà phước ấy có một phần rất lớn quay trở lại, bảo hộ cho chính người đang tụng niệm, cho chính gia đình, cho chính dòng tộc. Và đây không phải là một niềm tin mơ hồ, mà là một quy luật vận hành rất thật của nhân quả, quy luật mà Địa Tạng Vương Bồ Tát đã dạy từ vô số kiếp và được kinh điển xác chứng rõ ràng. Thưa đại chúng, phước báu không từ trên trời rơi xuống, cũng không phải Phật ban cho. Phước là do tâm mà sinh, do hành mà kết, do lòng mà hình thành. Mỗi khi ta ngồi xuống, chắp tay, đặt tâm vào lời kinh là ta đang gieo xuống một hạt giống lành. Mỗi chữ, mỗi âm, mỗi niệm đều là một hạt giống. Những hạt giống ấy rơi xuống tâm ta trước, rồi mới được hồi hướng cho người thân đã mất. Khi ta mở miệng tụng kinh, ta đang mở cửa cho năng lượng thiện đi ra. Và năng lượng thiện đi ra thì năng lượng thiện quay trở lại, không lạc ở đâu cả, không mất ở đâu cả. Nó vận hành đúng như bóng đi theo hình. Có nhiều gia đình kể với tôi rằng, thầy ơi, từ ngày nhà con chịu tụng kinh cho ba mẹ quá cố, tự nhiên chuyện trong nhà êm hơn, con cái dễ dạy hơn, buôn bán cũng không còn chật vật như trước. Con không hiểu sao lại như vậy. Tôi mỉm cười, vì đó là điều rất tự nhiên. Khi có người trong nhà chịu gieo phước, thì phước trổ quả. Khi trong nhà có chất liệu thiện, thì vận khí đổi thay, không có gì lạ. Đại chúng thử nghĩ xem, một người mỗi ngày đem tâm sân hận ra nói năng, đem tâm đố kỵ ra hành xử, đem tâm nghi kỵ để đối đãi, trong nhà họ sẽ sinh ra điều gì? Phiền não, xui rủi, cãi vã, bất hòa. Còn một người mỗi ngày chịu ngồi xuống, tụng vài biến kinh, dù chỉ đọc được 1-2 trang, thì trong họ đã nuôi lớn sự nhẹ nhàng, từ bi, sáng suốt. Mà người nào mang theo năng lượng thiện, thì chính họ đã trở thành một trụ cột phước báu trong gia đình. Người đó xuất hiện ở đâu, nơi ấy bớt nặng nề. Người đó đi đến đâu, nơi ấy bớt tai ương. Người đó nói câu gì, câu ấy cũng có lực lành. Phước của họ như một làn gió mát thổi vào cả nhà, khiến mọi điều xấu khó bén mảng. Địa Tạng dạy rằng công đức tụng kinh là công đức mạnh nhất vì nó đi vào tâm. Tụng kinh không giống như làm phước tài vật. Làm phước tài vật có khi tùy tâm, có khi đếm tính, có khi mang theo mong cầu. Nhưng tụng kinh là mở tâm, là đặt tâm vào ánh sáng, là chiếu rọi vào chính mình. Công đức phát sinh từ nội tâm là công đức mạnh nhất. Và vì nó mạnh nên nó quay trở lại người thực hành rất nhanh, rất trực tiếp, rất rõ rệt. Thưa đại chúng, khi ta tụng kinh cho người thân đã khuất, ta thường làm một việc gọi là hồi hướng. Nhưng hồi hướng không phải là chia phước thành 2 phần, không phải là 50% cho người mất, 50% giữ lại. Hồi hướng là mở lòng để phước được lan rộng,
để công đức không bị giữ riêng cho ta. Mà điều lạ kỳ chính là người biết hồi hướng sẽ tạo phước nhanh hơn người chỉ biết giữ. Người càng biết ban tặng, phước càng nhân lên. Người biết sẻ chia, phước lớn như biển. Người chỉ biết giữ lấy cho mình, phước nhỏ như giọt nước. Vì sao lại như vậy? Vì tâm lượng quyết định phước lượng. Tâm hẹp, phước nhỏ. Tâm rộng, phước lớn. Khi ta tụng kinh và hồi hướng cho người thân đã mất, tâm ta lúc đó rộng như trời. Ta không tụng vì mình, ta tụng vì người khác. Khi một hành động thiện được làm vì người khác, nó mạnh gấp nhiều lần hành động thiện làm vì bản thân. Vì thế, phước của người tụng kinh tự nhiên lớn lên và chính họ được bảo hộ đầu tiên. Có những nghiệp xấu đáng lẽ sẽ trổ trong đời người tụng kinh, bệnh tật, tai nạn, đổ vỡ, thị phi, nhưng nhờ năng lượng phước lành và sự hồi hướng chân thành, những nghiệp ấy được chuyển hóa. Có khi giảm nhẹ, có khi rời lại, có khi tiêu mất. Đại chúng đã từng nghe câu, một niệm lành cứu ngàn tai họa. Đó là sự thật, phước đến như chiếc dù che mưa. Nhờ chiếc dù ấy, người đi trong bão cũng không ướt. Người có phước, dù gặp khó, cũng vượt qua nhẹ nhàng. Tụng kinh chính là tạo chiếc dù đó. Và thưa đại chúng, khi ta tụng kinh với tâm chân thành, thì không chỉ nghiệp được tiêu, phước được sinh, mà ngay cả hoàn cảnh xung quanh ta cũng thay đổi. Việc làm thông thuận hơn, tâm bình an hơn, gia đình hòa thuận hơn, con cái dễ dạy, dễ yêu thương hơn. Những mối quan hệ từng rạn nứt cũng tự nhiên mềm lại, vì năng lượng lành tỏa ra dù ta không nói một lời. Tôi đã gặp nhiều người đời sống rất bấp bênh, nhưng chỉ cần họ chịu tụng kinh 49 ngày cho người thân đã mất, cuộc đời họ đổi hướng. Từ bối rối thành sáng suốt, từ nghèo túng thành ổn định, từ bất an thành nhẹ nhàng. Không phải vì người chết đang phù hộ họ, mà vì chính họ đã tự tạo ra năng lượng thiện bao phủ cuộc đời mình. Đó là phước. Và phước luôn bảo vệ người có phước. Thưa đại chúng, nếu đến đây, đại chúng cảm nhận được sự mầu nhiệm của việc tụng kinh và thấy lời pháp này hữu duyên, thì xin đại chúng hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để mỗi ngày chúng ta cùng nhau nuôi lớn phước báu, cùng nhau bước đi trong sự an lành mà Địa Tạng đã chỉ dạy. Phần 3. Tụng kinh giúp hóa giải oán kết giữa người sống và người đã khuất. Thưa đại chúng, bước vào phần thứ 3 này, tôi muốn cùng đại chúng nhìn thật sâu vào một khía cạnh rất vi tế nhưng lại có ảnh hưởng mạnh mẽ đến đời sống của mỗi gia đình, mỗi dòng tộc, mỗi con người đang còn bước đi trong cõi đời này. Đó là những oán kết vô hình giữa người sống và người đã khuất. Đây không phải là điều xa xôi hay huyền bí. Trái lại, nó gần gũi hơn chúng ta tưởng, vì con người sống trong nhân duyên, và khi nhân duyên còn ràng buộc thì dù thân xác không còn, tâm thức vẫn còn kết nối. Đại chúng biết không, khi một người mất đi, nếu họ ra đi trong sự bình an, nhẹ lòng, không uất ức, không hối tiếc, không còn dính mắc với trần thế, thì họ rất dễ sanh vào cảnh giới tốt đẹp. Nhưng nếu họ ra đi trong sự đau đớn, tiếc nuối, oan khuất hoặc đầy những nghiệp lực chưa hóa giải, thì tâm thức họ có khi vẫn quanh quẩn bên những người thân, bên căn nhà cũ, bên những nơi đã lưu lại dấu ấn của cuộc đời họ. Và khi tâm thức ấy chưa được an, cái bất an đó có thể lan sang người sống dưới nhiều hình thức khác nhau. Bệnh tật không rõ nguyên nhân, mơ ác mộng, tâm bất an, gia đình liên tục xảy ra xung đột, vận khí suy giảm, làm ăn trắc trở, hoặc cảm giác nặng nề trong chính ngôi nhà mình đang ở. Nhưng xin đại chúng đừng hiểu lầm, người mất không phải đang làm hại người sống, họ không muốn làm hại, họ chỉ khổ. Và khi một tâm thức khổ tìm cách cầu cứu, nhưng người sống không hiểu, sự khổ đó vô tình trở thành sự ảnh hưởng. Giống như một người bị thương, họ vô thức bấu lấy tay mình để tìm điểm tựa, chứ không hề cố ý làm mình đau. Tâm thức của người mất cũng vậy, vì khổ nên đeo bám, vì chưa an nên tìm về, vì chưa được siêu nên còn níu lại. Và sự níu lại đó tạo thành oán kết, không phải oán thù, mà là một sự ràng buộc không lành mạnh giữa hai bên. Khi oán kết tồn tại, người sống khó mà bình an, còn người mất cũng khó mà siêu thoát. Oán kết này không phải oán hận nặng nề như kẻ thù, mà có khi chỉ là một mối lo chưa dứt, một nỗi buồn chưa nguôi, một mối trách móc nhỏ, một lời chưa kịp nói, một việc chưa kịp làm, một nỗi thương chưa kịp buông, hoặc một niềm đau chưa được ai lắng nghe. Thưa đại chúng, tôi gặp rất nhiều trường hợp có những người khi còn sống lo lắng cho con cái quá mức, đến khi chết rồi vẫn còn bám lấy con vì thương mà thành ràng buộc. Có những người khi còn sống chịu nhiều uất ức, không dám nói ra,
chết đi vẫn còn chất chứa trong lòng, có những người ra đi quá đột ngột. Không kịp dặn dò, tâm còn hoảng loạn nên không biết đường để đi tiếp. Tất cả những điều đó tạo ra một lực vô hình kết nối đến người thân đang sống, và người sống cảm nhận lực này dưới dạng bất ổn nhưng không hiểu nguyên nhân từ đâu. Và thưa đại chúng, chính vì điều đó mà Địa Tạng Vương Bồ Tát mới dạy rõ tụng kinh là phương pháp mạnh nhất để hóa giải oán kết giữa hai cõi. Vì sao? Vì tụng kinh là đưa ánh sáng của từ bi, của trí tuệ vào mối ràng buộc ấy. Khi ta tụng kinh, tâm ta trở nên mềm lại. Khi tâm mềm lại, ta dễ dàng phát khởi lòng thương, lòng tha thứ, lòng buông bỏ. Khi lòng thương phát khởi, năng lượng đó lan đến người thân đã khuất. Và khi người đã khuất cảm nhận được năng lượng lành ấy, tâm họ được an, sự bám víu tan dần, sự uất ức lắng xuống, những nuối tiếc được chuyển hóa. Lúc ấy, oán kết tự nhiên được tháo mở mà không cần phải nói lời nào. Tụng kinh tạo ra một cây cầu giữa hai cõi, một cây cầu vô hình nhưng bền vững. Người sống gửi sang đó lời cầu nguyện, lòng thương và năng lượng thiện, người mất nhận về sự bình an, sự nâng đỡ và ánh sáng. Khi người mất được an, người sống tự nhiên nhẹ. Khi người mất được siêu, người sống tự nhiên mở vận. Khi oán kết được gỡ, gia đình tự nhiên yên. Khi một mối duyên chưa chọn được hoàn thành, dòng chảy nhân quả trong nhà trở nên thông suốt. Thưa đại chúng, có nhiều người rất hiếu, rất thương cha mẹ đã mất, nhưng không biết làm sao để giúp họ được nhẹ nhàng. Tụng kinh chính là món quà quý nhất mà người sống có thể gửi cho người đã khuất. Không phải vàng bạc, không phải hương hoa, không phải đồ mã, mà là chính tâm thành và năng lượng thiện của mình. Địa Tạng dạy rằng năng lực tụng kinh của người sống có thể giúp người chết giảm khổ, tăng phước, hóa giải oan nghiệp đời trước, đời này. Nhưng quan trọng hơn, sự hóa giải ấy quay ngược lại làm nhẹ lòng người sống. Sự nhẹ này không chỉ là cảm xúc, mà là thật đến mức những người từng nặng như đeo đá trong tâm. Sau 49 ngày tụng kinh, tự nhiên thấy đầu óc sáng hơn, tâm bớt bồn chồn, ngủ ngon hơn. Tính nóng giảm xuống, gia đình bớt tranh cãi, sức khỏe cũng cải thiện. Đó là dấu hiệu của oán kết được tháo gỡ. Thưa đại chúng, một người đi rồi, nhưng nhân duyên chưa dứt. Tụng kinh chính là cách giúp cả hai bên cùng buông xuống, cùng an, cùng nhẹ, cùng đi về phía ánh sáng. Đó là lý do vì sao tụng kinh cho người chết lại cứu được người sống, vì cứu họ chính là cứu mình. Giúp họ siêu là giúp tâm mình an, hóa giải oán kết là mở ra con đường phước đức cho cả hai bên. Và nếu tại điểm này, đại chúng cảm thấy lời Pháp hôm nay có lợi lạc, xin đại chúng hoan hỉ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để chúng ta còn có duyên gặp nhau trong những bài giảng tiếp theo. Cùng nhau tháo gỡ từng nút thắt vô hình trong đời sống, cùng nhau tạo phước lành cho cả hai cõi. Phần 4 nhân, quả thầm lặng mà mạnh mẽ, nền tảng cho phúc báo của người đã khuất. Khi bước sâu hơn vào lời dạy của Địa Tạng Bồ Tát, ta bắt đầu nhận ra một sự thật vừa tinh tế vừa vô cùng thấm thía. Mọi tạo tác của người sống đều có thể trở thành nguồn lực nâng đỡ người đã mất và ngược lại. Mọi hành động bất thiện cũng có thể vô tình kéo họ xuống sâu hơn trong nghiệp lực còn dang dở. Đó là lý do Ngài luôn nhắc đến quy luật nhân, quả vận hành một cách lặng lẽ nhưng tuyệt đối chính xác. Nhiều gia đình vẫn thường hỏi, làm sao biết cha mẹ mình nơi cõi âm có nhận được phước mình hồi hướng không? Trong sự xót xa và mong mỏi ấy, họ không biết rằng nhân quả không bao giờ bỏ sót bất cứ một niệm lành nào. Mỗi khi người sống khởi tâm thiện, làm một việc phúc, tụng một trang kinh, bố thí một phần cơm, nếu thành tâm hồi hướng, thì năng lực ấy tự nhiên tìm đến người đã khuất như dòng nước tìm về biển. Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng cõi âm không tối tăm như con người nghĩ, mà là nơi tâm thức tiếp tục hành trình. Nếu người thân còn vương nghiệp, họ như người đang bước đi trong màn sương dày đặc, còn phước ta tạo ra cho họ chính là những tia sáng mở lối, giúp họ tìm thấy đường, nhẹ bớt sợ hãi và không còn lạc lối giữa cảnh giới u minh. Nhưng Ngài cũng cảnh báo một sự thật mà ít ai ngờ tới. Nếu người sống thường xuyên nổi sân, tạo nghiệp ác, gây bất hòa, làm điều bất thiện, thì năng lượng xấu ấy có thể khiến người thân đã khuất thêm nặng nghiệp, khó siêu thoát hơn. Không phải vì họ chịu tội thay, mà vì liên kết huyết thống và tâm thức khiến tâm động loạn của người sống ảnh hưởng đến tâm thức người chết. Như dây đàn này, rung sẽ làm dây đàn kia lay động theo. Vì thế, Địa Tạng khuyến nhủ, hãy giữ tâm an hòa, hãy sống hiền thiện, hãy nuôi dưỡng từng việc lành dù nhỏ. Hãy xem sự tu tập của chính mình là món quà lớn nhất dành cho người đã khuất.
Bởi giữa vô lượng pháp giới, chỉ có năng lực thiện lành mới xuyên qua mọi ranh giới, mọi cõi giới, đến được với những thân thương đã rời xa. Phần 5. Làm phước thay người đã khuất, hạt giống sinh ra ánh sáng. Bước sang phần này, ta đi vào một trong những giáo lý được nhiều người quan tâm nhất, làm phước thay cho người đã mất. Đây là tinh túy trong lời dạy của Địa Tạng Bồ Tát, một con đường nhiệm màu giúp những ai đã rời thân xác có được cơ hội chuyển hóa nghiệp lực nhanh chóng hơn. Nhiều người vẫn nghĩ, người chết rồi thì làm sao còn hưởng được phước? Địa Tạng Bồ Tát giải thích rằng thân xác có thể mất, nhưng dòng tâm thức thì chưa từng ngưng nghỉ. Họ vẫn cảm nhận, vẫn mong cầu, vẫn chịu ảnh hưởng từ những gì người sống tạo ra. Khi ta làm một việc thiện và hồi hướng cho họ, có 3 điều xảy ra. Một, năng lực phước báu được chia sẻ trực tiếp. Tâm thành của người sống tạo ra trường lực thiện lành, giống như ngọn đèn được thắp sáng, và ánh sáng ấy được hướng về người thân trong cõi giới khác. Với những chúng sinh đang chịu nghiệp, ánh sáng đó trở thành điểm tựa, giúp họ bớt sợ hãi và tăng thêm sức mạnh để vượt qua. 2. Tâm thức người đã khuất được nâng đỡ. Nếu họ đang ở cảnh giới u minh, mỗi việc thiện ta làm giống như mở một khoảng trời quang. Họ cảm nhận được sự nhẹ nhàng, sự ấm áp, và trong nhiều trường hợp, điều đó giúp họ thay đổi nghiệp báo hoặc tiến gần hơn đến sự siêu thoát. Và nghiệp lực của người sống cũng được chuyển hóa. Khi ta làm phước vì lòng thương nhớ, tâm ta lắng dịu, không còn oán trách hay khổ đau. Chính sự trong sáng của tâm này lại tạo thêm phước cho cả hai phía. Địa Tạng từng dạy, một niệm thiện vì người đã khuất, cả người siêu và người còn sống đều được lợi ích. Địa Tạng Bồ Tát đặc biệt nhấn mạnh các dạng công đức mang lại lợi ích lớn nhất cho người quá cố, gồm bố thí, cúng dường, chia sẻ cho người nghèo, hỗ trợ người đau bệnh, cúng dường tam bảo. In ấn kinh điển, ấn tống sách thiện, tạo ra trí thức nuôi dưỡng tâm người khác. Phóng sinh đúng chánh pháp, cứu mạng sinh linh, chuyển hóa nghiệp sát. Làm điều thiện thay họ, giúp ai đó đúng lúc họ cần, làm các thiện hạnh nhỏ nhưng đầy tâm thành. Tụng kinh, niệm Phật, trì chú, chuyển hóa năng lượng tâm thức của chính mình, rồi hồi hướng. Tất cả những công đức này, khi được làm bằng sự chân thành, đều trở thành ánh lửa nâng đỡ người đã khuất trong hành trình vượt qua bóng tối của nghiệp lực. Đặc biệt, Địa Tạng dạy rằng phước hồi hướng phải đi từ tâm yêu thương, không mong cầu trả ơn, không vì sợ hãi thì mới sinh lực lớn nhất. Vì thế, mỗi khi làm phước, hãy đặt vào đó sự bình an và tưởng nhớ nhẹ nhàng, đừng để nỗi buồn hay sự đau khổ làm vẩn đục tâm mình. Bởi phước báu mang năng lượng của ánh sáng, còn khổ đau chỉ tạo thêm sương mù che lối người thân trên đường đi. Phần 6. Nghiệp lực liên kết giữa người sống và người chết. Trong phần này, tôi mời đại chúng bước sâu hơn vào một sự thật mà Địa Tạng Bồ Tát giảng dạy rất kỹ. Nghiệp lực của người sống và người đã khuất luôn có sự liên kết vi tế, và chính mối liên kết ấy khiến việc tụng kinh cho người đã mất lại cứu được người đang còn thở. Nhiều người nghĩ rằng mỗi con người là một dòng nghiệp riêng, ai làm nấy chịu. Nhưng Địa Tạng dạy rằng nghiệp cá nhân chỉ là một phần, còn nghiệp cộng thông, nghiệp huyết thống, nghiệp gia tộc, nghiệp nhân duyên đời đời mới là thứ ảnh hưởng mạnh mẽ lên đời sống chúng ta. Khi một người trong gia đình mất đi, dòng nghiệp của họ không chấm dứt mà vẫn tiếp tục vận hành trong trường lực chung của gia tộc. Nếu người đó còn vướng mắc, oán hận, sân si, nghiệp nặng thì năng lượng đó vẫn tác động trở lại những người còn sống. Địa Tạng Bồ Tát từng nói, một người trong dòng tộc rơi vào đường tối, cả nhà đều chịu ảnh hưởng. Một người tạo phước hồi hướng, cả nhà đều được nhờ. Vì sao lại như vậy? Bởi vì giữa người thân luôn có sợi dây nghiệp lực vô hình. Khi một người xuất hiện trong gia đình ta, điều đó không phải ngẫu nhiên. Tất cả đều là những mối duyên từng tích lũy từ nhiều kiếp, có thể là ân nghĩa, có thể là nợ nần, cũng có thể là lời hẹn ước chưa tròn. Khi ta tụng kinh, năng lượng của lời kinh như dòng nước thanh khiết đi vào hệ thống nghiệp lực ấy. Nếu có một mắt xích đang bị u mê, đang đau đớn, đang rơi trong bóng tối, thì dòng nước ấy sẽ làm dịu, làm sáng, làm thông thế bế tắc đó. Và khi nút thắt được tháo ra ở một người, toàn bộ dòng nghiệp của gia tộc được nhẹ đi, những người đang sống cũng được hưởng sự chuyển hóa. Nhiều gia đình sau khi tụng kinh cho người thân, họ thấy lạ lùng. Con cái ít bệnh hơn, vợ chồng bớt xung đột, làm ăn hanh thùng, gia đình bớt những chuyện sôi rủi vô cớ, tâm trạng nhẹ nhàng, ít sân hận.
các mâu thuẫn lâu năm tự nhiên tan biến. Đó không phải phép màu, đó là quy luật nhân quả giao thoa, cộng hưởng mà Địa Tạng Bồ Tát giảng rất rõ. Khi một dòng năng lượng tối được hóa giải, sự sáng sủa trở lại lan ra từng lớp, từng người, từng việc. Tụng kinh cho người đã khuất chính là đang chuyển nghiệp cho cả dòng họ, nhẹ cho họ và cũng là nhẹ cho mình. Và khi đại chúng hiểu điều này, ta mới thấy tụng một thời kinh không chỉ giúp người mất an yên, mà còn là cách thanh lọc số phận của người sống. Nếu đại chúng thấy những giáo lý này chạm sâu, xin nhớ đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để không bỏ lỡ những bài giảng giúp ta hiểu rõ hơn về nghiệp, duyên, phước, nguyện trong đời sống tu tập. Phần 7. Hóa giải oán kết, chuyển nghiệp cho người sống ngay trong hiện tại. Trong phần này, tôi và đại chúng cùng đi vào một chân lý sâu thẳm mà Địa Tạng Bồ Tát luôn nhấn mạnh. Tụng kinh cho người đã mất chính là cách mạnh mẽ nhất để hóa giải oán kết, và khi oán kết được mở, đường đời của người sống lập tức thay đổi. Trong vô số đời kiếp, con người tạo với nhau không biết bao nhiêu mối dây liên hệ, thương, ghét, ân oán, vay, trả. Hễ còn oán kết chưa tan thì giữa hai bên luôn tồn tại một dòng lực âm thầm kéo ngược nhau, dù họ còn sống hay đã bước sang bên kia cửa tử. Nhiều người thắc mắc, tại sao người đã chết rồi mà vẫn có thể tạo ảnh hưởng lên người sống? Địa Tạng Bồ Tát giải thích rằng oán kết vận hành độc lập với thân xác, thân chết, nhưng năng lượng của hận thù, buồn tủi, đau đớn, tiếc nuối vẫn còn. Và khi những năng lượng ấy chưa được chuyển hóa, nó sẽ chi phối gia đình, người thân, con cái, thậm chí ảnh hưởng đến vận mệnh lâu dài của một dòng họ. Có những người cả đời làm ăn không thuận, cứ mở doanh nghiệp là thất bại, xây nhà là gặp chuyện, tiền tài vừa đến đã mất. Có gia đình liên tục gặp chuyện đau lòng, người bệnh, người mất, tai nạn, xung đột triền miên, không khí trong nhà lúc nào cũng nặng trĩu. Không phải vì họ kém cỏi, mà vì oán kết từ người đã khuất đang kéo ngược lại. Tụng kinh Địa Tạng chính là con đường mềm mại nhất, sáng suốt nhất để tháo gỡ những sợi dây oán ấy. Khi âm thanh của lời kinh vang lên, khi tâm ta hướng về người đã khuất với lòng thành thực, khi ta thay họ làm phước, hồi hướng, cầu siêu, thì năng lượng của sự mềm hóa diễn ra theo từng hơi thở. Địa Tạng dạy rằng chỉ cần một niệm chân thành, một lời kinh trọn vẹn, một tâm nguyện hồi hướng thanh tịnh cũng đủ mở ra một khe sáng trong trái tim đang đau đớn của người âm. Khi họ buông nhẹ oán hận, người sống lập tức cảm nhận sự thay đổi. Bớt mệt mỏi, bớt áp lực không lý do, bớt trắc trở trong công việc. Người trong nhà bỗng tử tế với nhau hơn. Không khí gia đình trở nên ấm áp, sáng sủa. Những điều may mắn liên tục xuất hiện. Tâm ta dễ tha thứ, dễ nói lời yêu thương, dễ mở lòng. Khi oán kết tan, phước lành tự nhiên sinh. Khi phước lành sinh, con đường phía trước của ta mở ra nhẹ như sương mai. Tụng kinh không phải là xin ai ban ơn. Tụng kinh là dùng ánh sáng của chánh pháp để chữa lành những vết thương vô hình giữa mình và người đã khuất. Mỗi thời kinh là một lần xoa dịu, một lần thanh lọc, một lần mở nút thắt đang trói cả hai phía. Nếu đại chúng cảm nhận được sự chuyển hóa nhiệm màu này, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để tiếp tục đồng hành cùng tôi trong những bài pháp giúp ta hóa giải oán kết, chuyển nghiệp và tìm lại sự bình an thật sự trong đời sống. Phần 8. Tâm thành khi tụng kinh, sức mạnh chuyển hóa nghiệp lực mà Địa Tạng luôn nhấn mạnh. Bước vào phần thứ 8, tôi và đại chúng cùng tìm hiểu một yếu tố cốt lõi, quyết định toàn bộ sức mạnh của việc tụng kinh cho người đã khuất, tâm thành. Không phải lời kinh dài hay ngắn, không phải số lượng bao nhiêu, mà chính tâm niệm của người tụng mới tạo ra sức chuyển hóa sâu nhất. Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng, một lời kinh tụng bằng tâm thành, phước hơn ngàn thời tụng bằng thân miệng vô tâm. Vì sao lại như vậy? Bởi vì kinh điển là tấm gương của chân lý. Khi ta tụng kinh mà tâm không có mặt, chỉ có âm thanh vang lên, thì đó chỉ còn là tiếng vọng của thói quen. Nhưng khi ta tụng bằng sự chú tâm, bằng lòng thương, bằng trí tuệ, bằng sự hướng về người đã khuất, thì từng câu kinh trở thành năng lượng sống, trở thành ánh sáng đi vào cõi u minh, trở thành lời gọi về bến an yên cho những ai đang trôi nổi trong nghiệp thức. Tụng kinh bằng tâm thành là tụng như thế nào? Là khi ta ngồi xuống, thở sâu một hơi, đặt người thân đã khuất trong trái tim mình. Ta không tranh đua, không mong cầu linh ứng tức thời, không sợ hãi, không lo lắng. Ta chỉ đơn giản gửi gắm một lời nhắn từ trái tim. Con xin hồi hướng mọi câu kinh này đến cho người thương đã rời thân xác, mong cho họ an yên, nhẹ nghiệp, sáng đường.
Trong khoảnh khắc đó, tâm ta sáng trong như mặt hồ phẳng, và chính sự sáng trong ấy tạo nên đạo lực. Địa Tạng Bồ Tát luôn dạy rằng tâm hướng đâu, nghiệp chuyển đó. Nếu ta tụng kinh mà tâm tán loạn, tâm sân hận, tâm buồn đau, thì năng lượng ấy len vào lời kinh, khiến việc hồi hướng bị giảm sức mạnh. Nhưng khi ta tụng với tâm hoan hỷ, tâm từ bi, tâm thương yêu, tâm bình an, thì lời kinh ấy trở thành chiếc thuyền vững chắc đưa người quá cố qua bến mê. Tâm thành còn là không ép buộc, không miễn cưỡng, không làm cho có. Tâm thành là ngồi xuống vì lòng biết ơn, vì sự thương nhớ, vì niềm mong muốn giúp người thân vượt thoát nghiệp lực. Tâm thành khiến mỗi tiếng niệm trở thành ánh sáng. Tâm thành khiến mỗi hồi hướng trở thành ngọn đèn dẫn đường. Vì vậy, khi tụng kinh, ta không cần quá lo mình thuộc hay không, đọc nhanh hay chậm, phát âm chuẩn hay chưa. Điều quan trọng nhất là ta có đặt tâm vào không, ta có thương không, ta có muốn người thân được siêu thoát không, ta có thật sự mong họ an lành không. Nếu có thì chỉ một thời kinh thôi cũng đủ làm rung động cả ba cõi. Và điều kỳ diệu là khi tâm ta thành, phước không chỉ đến với người đã khuất mà còn trĩu xuống đời sống của chính ta, làm tâm ta sáng, làm đời ta nhẹ, làm con đường phía trước an trú hơn, vững vàng hơn. Nếu đại chúng thấy được sức mạnh của tâm thành này và muốn tiếp tục học cách nuôi dưỡng tâm trong việc tụng kinh, cầu siêu, hồi hướng đúng pháp, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để không bỏ lỡ những bài giảng tụ hóa, thắp sáng, chuyển nghiệp mà tôi sẽ chia sẻ. Phần 9. Sự hài hòa của nhân duyên, hoàn thành hành trình cứu người sống qua tụng kinh cho người đã khuất. Đại chúng thân mến, chúng ta đã đi qua 8 phần của bài pháp, từ việc nhận thức giá trị của tụng kinh cho người mất, đến việc phước lành quay lại bảo hộ người sống, hóa giải oán kết, chuyển nghiệp cho gia tộc và nuôi dưỡng tâm thành để năng lượng thiện lan tỏa khắp cõi. Phần cuối cùng hôm nay, tôi muốn cùng đại chúng nhìn thẳng vào sự hài hòa của nhân duyên, nguyên lý sâu xa giúp nối kết tất cả những gì chúng ta đã học. Địa Tạng Bồ Tát dạy rằng, mọi hành động thiện lành của người sống không tách rời khỏi người đã khuất. Ngay cả khi thân xác đã mất, sợi dây duyên giữa người sống và người chết vẫn còn. Sợi dây đó có thể là tình thân, tình bạn, tình thầy trò hay những ân oán chưa hóa giải. Khi ta tụng kinh, hồi hướng công đức, làm phước thay họ, ta đang tạo ra một vòng tròn thiện lành. Người sống gieo hạt giống lành năng lượng thiện đi đến người đã khuất được nhẹ nghiệp. An yên dòng, năng lượng tích cực quay trở lại người sống, gia đình, dòng họ, cộng đồng được hưởng phước hạt giống thiện tiếp tục lan rộng. Đó là sự hài hòa của nhân duyên, nơi mà nhân quả, tâm thành, công đức và phước lành hợp nhất, tạo nên một chuỗi liên kết bền chặt. Mỗi một thời kinh tụng, mỗi một hành động hồi hướng, mỗi một việc làm phước đều không chỉ là hành động cá nhân, mà là một nhịp cầu kết nối vô hình giữa hai thế giới, giữa quá khứ và hiện tại, giữa người sống và người đã khuất. Khi đại chúng hiểu được điều này, tụng kinh không còn là một nghi lễ vô hồn. Nó trở thành hành trình giải thoát, là công việc cứu người sống qua chính việc cứu người đã mất, là một sự tu tập mà từng niệm thiện, từng hơi thở, từng hành động đều hướng đến hòa bình, an lạc và trí tuệ. Thưa đại chúng, chính sự hài hòa ấy khiến chúng ta nhận ra cứu người sống không phải là cứu từ bên ngoài, mà là cứu từ tâm mình, thông qua việc gieo hạt thiện, nhổ bỏ nghiệp cũ, thắp sáng niềm từ bi và trí tuệ. Người sống và người đã khuất cùng nhau bước qua dòng nghiệp, cùng nhau tạo ra phước báu, cùng nhau thanh lọc những ràng buộc để tâm hồn nhẹ nhàng, sáng suốt, tự tại. Vì vậy, mỗi khi đại chúng tụng kinh, hãy nhớ rằng mỗi lời kinh là một tia sáng, mỗi niệm tâm là một hạt giống. Và tất cả đều góp phần làm cho dòng đời trở nên tốt đẹp hơn, cho người sống an lạc hơn, cho người đã khuất siêu thoát hơn. Khi niềm tin ấy lớn mạnh, lòng hiếu hạnh được nuôi dưỡng, cuộc đời trở nên tươi sáng, bình an không chỉ trong hiện tại mà còn chảy mãi sang tương lai, sang nhiều kiếp nhân duyên tiếp theo. Và để tiếp tục đồng hành trên hành trình gieo hạt thiện, tạo năng lượng lành và thắp sáng tâm thức cho chính mình cũng như người đã khuất, xin đại chúng hãy nhấn nút đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên ngay hôm nay để không bỏ lỡ những bài pháp quý báu. Những chỉ dẫn chân thật từ Địa Tạng Bồ Tát giúp mỗi bước chân của chúng ta đi trên đời đều nhẹ nhàng, từ bi và tràn đầy phước lành.